Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với YouTube channel của Sentity Shop. Auto Surveillance VLAN hay còn gọi là VLAN giám sát, viết tắt là ASV, được xây dựng dành riêng cho các dịch vụ video nhằm ưu tiên cho các lưu lượng này. Lần đầu tiên được Cisco giới thiệu trên các dòng suite C1002, C1003 series. Trong video này thì mình sẽ hướng dẫn cấu hình Auto Surveillance VLAN trên các dòng suite Cisco Catalyst 1002, 1003 series. Trong các hệ thống mạng, lưu lượng video trao đổi giữa các thiết bị giám sát như camera và đầu ghi hình NVR luôn cần được ưu tiên để đảm bảo chất lượng hình ảnh của video trên các hệ thống giám sát. Đối với một số mô hình lớn, quản trị viên thường tách mạng ra thành các hệ khác nhau để tách biệt lưu lượng mạng người dùng và lưu lượng camera nhằm tăng tính bảo mật và tránh ảnh hưởng khi một máy tính nào đó bị tấn công. Tuy nhiên, việc chia các hệ cũng yêu cầu thêm thiết bị gây tốn kém ngân sách. Đối với các hệ thống nhỏ hơn, Surveillance VLAN là một tính năng rất hữu ích cho phép chúng ta giảm chi phí đầu tư, triển khai nhanh chóng mà vẫn đạt được mục đích là ưu tiên lưu lượng video, tự động phát hiện các thiết bị camera và gán vào một VLAN cụ thể. Auto Surveillance VLAN hiện được Cisco triển khai trên các dòng suite Catalyst 1002 và 1003 series. Các dòng suite Business series sẽ không có tính năng này. Nếu các bạn muốn tìm hiểu thêm về cách hoạt động và cách mà tính năng này tối ưu cho hệ thống camera thì các bạn có thể tham khảo trên Sentity Shop Channel. Mình đã có video nói khá chi tiết về tính năng này rồi. Còn về cơ bản thì suite sẽ tự động phân loại các thiết bị camera có trong mạng dựa trên địa chỉ MAC hoặc là OUI. Sau đó có các cơ chế khác nhau cho các camera này trong các trường hợp nghẽn băng thông, hệ thống bị tấn công hoặc có một máy tính bị virus chiếm hết băng thông của hệ thống mạng. Nếu các bạn có máy tính và camera cùng một VLAN, khi một máy tính bị virus tấn công gây nghẽn hệ thống thì chỉ các máy tính bị ảnh hưởng, còn hệ thống camera sẽ không bị ảnh hưởng. Auto Surveillance VLAN thì thường áp dụng trong các hệ thống không chia VLAN, sử dụng các thiết bị hỗn hợp. Do vậy, trong video này mình sẽ sử dụng một mô hình đơn giản, sử dụng VLAN mặc định là VLAN 1. Tất cả các thiết bị bao gồm camera, đầu ghi NVR, điện thoại, laptop, IP phone, v.v. đều sử dụng chung VLAN này. Bây giờ thì mình sẽ cấu hình VLAN giám sát để ưu tiên lưu lượng cho camera trong trường hợp có tắc nghẽn xảy ra. Do mình đang sử dụng VLAN 1 nên mình sẽ không cần tạo VLAN. Nếu sử dụng VLAN khác thì các bạn sẽ cần phải tạo VLAN trước nhé. Để cấu hình VLAN giám sát thì các bạn truy cập vào menu VLAN Management, Auto Surveillance VLAN, ASV General Setting. Auto Surveillance VLAN ID. Chọn VLAN sẽ sử dụng làm ASV như trong ví dụ mình đang sử dụng VLAN 1. COS thì nhập mức độ ưu tiên cho các traffic thuộc VLAN này, giá trị sẽ từ 0 đến 7, mặc định là 5. Các bạn để giá trị COS càng cao thì traffic thuộc về VLAN sẽ càng được ưu tiên khi có tắc nghẽn trong mạng. Nếu hệ thống camera quan trọng thì các bạn có thể cấu hình COS là 7. Membership Aging Time mặc định là 1 ngày. Nếu trong khoảng thời gian này không có traffic giám sát trên cổng thì sau khoảng thời gian này cổng đó sẽ bị xóa khỏi ASV, trở thành một cổng access như bình thường. Trong Surveillance Traffic Source Table, các bạn nhấn dấu cộng để định nghĩa các thiết bị là camera. Chúng ta có thể định nghĩa dựa trên địa chỉ MAC hoặc là OUI của thiết bị. Nếu sử dụng địa chỉ MAC thì các bạn cần tổng hợp tất cả địa chỉ MAC của camera có trong hệ thống và tạo nhiều traffic source tương ứng với mỗi địa chỉ MAC. OUI là 3 octet đầu tiên trong địa chỉ MAC. Ví dụ địa chỉ MAC của camera là 11 2.22, 2.33, 2.44, 2.55, 2.66 thì OUI chính là 3 octet đầu tiên 11 2.22, 2.33 và tất cả các thiết bị chung một hãng sẽ có chung OUI. Ví dụ tất cả camera của Hikvision sẽ có chung một OUI. Các bạn chỉ cần lấy MAC của một con camera để lấy OUI là có thể áp dụng được cho toàn bộ camera rồi, nên nó sẽ không mất thời gian. Nếu có nhiều hãng camera khác nhau thì các bạn tạo thêm với OUI của các hãng đó là được. Để bật Auto Surveillance VLAN trên interface cụ thể, các bạn truy cập vào menu ASV Interface Setting.
Nhấn chọn Interface và nhấn biểu tượng Edit. Tích chọn Enable mục Auto Surveillance VLAN Membership. Các bạn enable trên tất cả các interface sử dụng để kết nối với các thiết bị giám sát là xong. Ok, như vậy là mình đã hướng dẫn các bạn cấu hình Auto Surveillance VLAN trên Swissicom Catalyst 1002 và 1003 series. Nếu các bạn có thắc mắc hay góp ý nào thì hãy để lại comment để mọi người cùng trao đổi nhé. Và đừng quên like, share cũng như là subscribe để ủng hộ mình nhé. Cảm ơn các bạn.